Sẽ như thế nào nếu một ngày ranh giới địa ngục đột nhiên bị xé toạc ra, vô số ác linh tràn xuống thế giới, thậm chí cả quái vật Titan cũng càn quét mọi thứ. Ngay cả những người bình thường cũng đột nhiên rơi vào trạng thái điên loạn mất hết lý trí, gặp ai cũng tấn công. Vậy mọi chuyện bắt nguồn từ đâu? Mọi người hãy cùng Vũ Review tìm hiểu nội dung bộ phim với tựa đề Home Sweet Home Rebirth ngay bây giờ nhé. Câu chuyện bắt đầu khi gia đình Jack đến Bangkok nghỉ dưỡng, nhưng vừa xuống máy bay, điện thoại của anh đã reo liên tục. Vợ anh là Brang đã quá quen với chuyện này, bởi chồng cô là sĩ quan trẻ nhất trong lịch sử quê nhà, gần như dành toàn bộ thời gian và tâm trí cho công việc. Sau khi làm thủ tục nhận phòng khách sạn, hai người định tận hưởng kỳ nghỉ hiếm hoi này. Nào ngờ chỉ quay lưng một chút, cô con gái của mình đã biến mất. Cả hai hoảng hốt tìm kiếm khắp nơi, cuối cùng phát hiện Anna đang trò chuyện vui vẻ với một nhà sư. Họ tưởng đó chỉ là sự trùng hợp, nhưng đối phương lại nói rằng ông quen biết Jack và miệng không ngừng lẩm bẩm điều gì đó. You are the keeper of the gates. You will be faced with great challenges soon. Ban đầu anh chàng không để tâm, cho rằng vị sư trẻ này chỉ đang cố tình làm ra vẻ thần bí. Anh dắt con gái tiếp tục dạo chơi trong trung tâm thương mại, mà không để ý đến một gã đàn ông có vết sẹo trên mặt, đang cầm khẩu súng trường bước vào. Khi đến giữa trung tâm, hắn bắt đầu tấn công điên loạn, bắn bừa vào du khách không phân biệt địch hay ta. Toàn bộ sảnh trung tâm thương mại lập tức rơi vào hỗn loạn. Jack xuất thân là quân nhân, nên theo bản năng muốn ngăn chặn vụ tấn công khủng bố này. Anh bảo vợ con trốn trong nhà vệ sinh, rồi lập tức quay đầu chạy thẳng ra sảnh lớn. Lúc này, gã đàn ông có vết sẹo đang tìm kiếm mục tiêu, còn những du khách không kịp chạy thì co rúm người trốn trong góc, run rẩy sợ hãi. Một cảnh sát tuần tra nhận được tin liền nhanh chóng lao đến hiện trường, trong khi hàng loạt xe cảnh sát địa phương hú còi inh ỏi kéo đến, bao vây kín tòa nhà trung tâm thương mại. Jack chớp thời cơ, lập tức ngắm thẳng vào gã đàn ông có vết sẹo. Không ngờ đối phương chẳng hề hoảng sợ, thậm chí còn khen cậu là một người cha tốt. Trong khoảnh khắc Jack sững người, tên này đã nổ súng trước. Anh chàng nhanh chóng né sang một bên, đồng thời nhắc cô gái gần đó mau tránh đi. Nào ngờ ngay sau đó, gã đã bắn hạ cô nàng. Cơn giận bùng lên, Jack không do dự bóp cò, bắn liên tiếp mấy phát khiến tên này trúng đạn quỳ gục xuống. Lúc này, viên cảnh sát cũng vừa chạy đến hiện trường, nhưng lại nghe thấy gã đàn ông có vết sẹo không ngừng cảm ơn Jack, còn nói anh chính là người gác cổng địa ngục trong truyền thuyết. Nghe xong, cậu sững sờ, bởi trước đó vị sư mà anh gặp cũng từng nói y hệt như vậy. Khi anh chàng còn đang bối rối, cơ thể của gã đàn ông có vết sẹo đột nhiên bắt đầu phát sáng. Ngọn lửa phun ra dường như có ý thức, bắt đầu lan rộng khắp thành phố. Brang lúc này không dám ở lại chỗ cũ, liền dẫn con gái đi tìm cảnh sát bên ngoài để cầu cứu. Nhưng những người qua đường lúc này như bị ma nhập mất hết lý trí, gặp ai cũng tấn công. Cô nàng đành dẫn con gái chạy ngược trở lại trung tâm thương mại. Thế nhưng tình hình ở đây cũng chẳng khác gì bên ngoài, du khách ai nấy đều ánh mắt trống rỗng, nhìn mẹ con Brang như thú dữ nhìn thấy con mồi. May mà trông họ không quá thông minh, nên với bản năng làm mẹ, cô nàng luôn có thể thoát hiểm trong gang tấc. Hai mẹ con vòng từ cửa trước ra cửa sau trung tâm thương mại, nhưng vẫn không tìm thấy bóng dáng của Jack. Họ chỉ còn cách tiếp tục chạy ra ngoài. Những người điên loạn trên đường chìm trong cơn khát máu không thể kiểm soát, cả con phố đã trở nên hỗn loạn. Brang dẫn Anna len lỏi qua từng góc đường một cách cẩn trọng. Hai mẹ con tranh thủ cơ hội nhanh chóng chui vào một cửa hàng tiện lợi, vội vã đóng chặt cửa lại. Lúc này, họ mới ngồi xuống thở phào một hơi. Cô con gái Anna rất muốn đi tìm cha, còn Brang thì đoán rằng Jack có thể đã rời đi trước rồi. Cô cầm điện thoại định gọi cho anh, nhưng không có chút tín hiệu nào. Thấy phía sau quầy có một chiếc điện thoại bàn, cô nàng lén nhấc lên chuẩn bị quay số, thì bất ngờ một gã béo điên loạn xông vào. Hai mẹ con người trốn trong góc không dám nhúc nhích, trong khi gã béo đang từng bước tiến lại gần Anna. Brang giơ gậy gỗ lên đánh mạnh một cái, rồi lập tức kéo con gái chạy ra ngoài. Lúc này, toàn bộ thành phố đã hoàn toàn sụp đổ. Hai mẹ con quyết định quay lại khách sạn trước, hy vọng có thể gặp lại Jack ở đó. Nhưng họ không thể ngờ rằng, lúc này anh chàng vẫn đang nằm trong sảnh trung tâm thương mại. Anh đứng dậy nhìn quanh, bên cạnh ngoài viên cảnh sát ra thì không còn ai khác, ngay cả thi thể của những du khách bị gã mặt sẹo bắn chết cũng biến mất không dấu vết. Cả hai đều không thể tin nổi rằng mình vẫn sống sót sau vụ nổ. Kỳ lạ hơn nữa, những vết máu trên mặt đất đã khô cứng, trông như thể đã trôi qua nhiều năm vậy. Jack lắc đầu, hôm nay anh đã trải qua quá nhiều chuyện kỳ quái, thậm chí vẫn chưa hiểu nổi tại sao gã mặt sẹo lại tự nổ tung. Đột nhiên, một âm thanh vang lên từ đằng xa. Hai người cẩn thận tiến lại gần và thấy trong góc có một người phụ nữ đang đứng. Viên cảnh sát tưởng rằng đó là người sống sót, nhưng không ngờ cô ta bất ngờ quay đầu lại, giơ con dao giấy màu trong tay lên và đâm chết viên cảnh sát. Jack bắn liên tiếp vài phát, nhưng người phụ nữ kia dường như không hề hấn gì. Trong cơn hoảng loạn, anh vừa lấy một chiếc hộp sắt và đập tới tấp. Thế nhưng vừa chạy ra ngoài được một đoạn, người phụ nữ đó lại đứng dậy như chưa có chuyện gì xảy ra. Tim cậu đập loạn, trong đầu dấy lên ý nghĩ, chẳng lẽ mình gặp phải ma thái rồi sao? Nhưng cảnh tượng tiếp theo còn khiến Jack kinh hãi hơn, người phụ nữ ấy đột nhiên nhảy thẳng lên trần nhà, thân hình di chuyển như quỷ, bất ngờ tấn công khiến anh chàng trở tay không kịp. Cậu cố né tránh, vật lộn thoát ra trong gang tấc, nhưng vẫn không hiểu nổi tại sao trung tâm thương mại lại trở nên tàn tạ đến vậy, trông chẳng khác gì một tòa nhà bỏ hoang suốt mấy chục năm. Nghĩ đến vợ và con gái đã thất lạc, Jack vội vàng đi khắp nơi tìm kiếm, nhưng ngoài người phụ nữ ám ảnh kia, anh không gặp thêm bất kỳ ai còn sống. Cẩn thận đề phòng, Jack lặng lẽ bám theo phía sau cô ta, rồi thấy đối phương chui vào một cái hố đầy máu. Tất cả những cảnh tượng kỳ dị trước đó ùa về, khiến cậu có cảm giác rùng mình. Chẳng lẽ mình đã bước vào một thế giới khác? Như để chứng minh điều đó, một bộ xương khổng lồ bất ngờ lao ra từ phía sau trung tâm thương mại. Jack không kịp suy nghĩ gì, lập tức quay đầu bỏ chạy. Thế nhưng con quái vật khổng lồ kia dường như đã nhắm trúng anh, vừa gào thét vừa đuổi sát phía sau. May mắn là nó di chuyển khá chậm, nhờ thân hình linh hoạt, cậu có thể tận dụng lợi thế để né khỏi tầm nhìn của nó vào những thời điểm then chốt nhất. Nhưng dù anh chàng có chạy nhanh đến đâu, cũng không thể sánh nổi với sải chân khổng lồ của con Titan ấy. Cuối cùng Jack bị dồn vào một con hẻm nhỏ.
Khi cậu đã hoàn toàn tuyệt vọng, cánh cửa sau lưng bỗng mở ra, một bóng người kéo anh chàng vào bên trong. Jack nhìn kỹ lại, chẳng phải đó chính là vị sư mà anh từng gặp trong công viên sao? Trong lòng cậu dấy lên hàng loạt câu hỏi, nhưng nhà sư ra hiệu bảo anh đừng vội. Ông nói rằng thế giới này là nơi nối liền giữa nhân gian và địa ngục, được tạo ra để siêu độ những linh hồn lạc lối. Thảm họa mà thế giới thật đang gánh chịu, tất cả đều bắt nguồn từ chính Jack, người giữ cánh cổng địa ngục. Sau đó, nhà sư kể lại một câu chuyện xảy ra từ 20 năm trước. Cha của ông từng đánh cắp báu vật tối thượng của ngôi chùa, có tên là Vĩnh Hằng Kinh. Thế nhưng tâm tính ông ta tà ác, trong quá trình tu luyện đã bị tẩu hỏa nhập ma, định mượn thân xác con trai để tiếp tục tu luyện. Đúng lúc đó, vợ ông ta ra tay ngăn cản, khiến linh hồn người chồng bị đày vào không gian siêu độ, còn đứa con thì kế thừa sức mạnh từ kinh văn. 20 năm sau, khi đã trưởng thành, cậu con trai linh cảm rằng linh hồn ác quỷ của cha sắp quay trở lại và thế giới loài người sẽ sớm biến thành địa ngục. Vì vậy cậu rời chùa, quyết tâm tự tay ngăn chặn thảm họa. Là người am hiểu Vĩnh Hằng Kinh, nhà sư thừa biết mưu kế của ác linh cha mình. Ông ta tìm đến một kẻ tội đồ tuyệt vọng, chính là gã mặt sẹo, và khắc lên người hắn một pháp trận máu. Chỉ cần đối phương chết dưới tay người giữ cổng địa ngục, cánh cổng ấy sẽ tự động mở ra, khiến ma quỷ tràn xuống nhân gian, chiếm lấy thân xác của những kẻ yếu đuối và biến họ thành đám xác sống khát máu. May thay, cánh cổng địa ngục vẫn chưa mở hoàn toàn, nên chỉ có người giữ cổng như Jack mới có thể ngăn chặn nó. Anh chàng vẫn mơ hồ, chẳng hiểu vì sao mình lại trở thành người mang sứ mệnh như vậy. Nhà sư giải thích rằng mẹ Jack đã chết khi sinh nở, hơn nữa trong khoảnh khắc anh chào đời, bầu trời xuất hiện dị tượng, tất cả đều là định mệnh an bài. Nhưng Jack không muốn cứu thế giới, anh chỉ muốn đoàn tụ cùng vợ con. Nhà sư nói đó là số phận của anh, nếu cánh cổng địa ngục mở toang thì đừng nói đến vợ con cậu, ngay cả toàn nhân loại cũng sẽ không thể sống sót. Thế là trong sự mơ hồ, Jack đành bước lên con đường cứu thế, dù hoàn toàn không biết phải làm gì. Nhà sư bảo bước đầu tiên là tiêu diệt tay sai của ác linh, chính là gã mặt sẹo. Anh chàng ngạc nhiên hỏi, nhưng chẳng phải hắn đã bị tôi bắn chết rồi sao? Nhà sư còn chưa kịp giải thích thì tiếng kêu cứu của một người phụ nữ vang lên từ tầng trên. Jack không nghĩ ngợi liền lao lên. Bên trong tòa nhà, những con quỷ bốn sừng ẩn nấp khắp nơi, nhưng anh lại có thể dễ dàng khống chế chúng, có lẽ đó là sức mạnh tiềm ẩn của người giữ cổng. Không lâu sau, cậu tìm thấy cô gái kêu cứu, không ngờ đó chính là cô nàng tóc tết từng bị gã mặt sẹo bắn chết trong trung tâm thương mại. Khi Jack còn đang sững sờ, quái vật khổng lồ kia lại một lần nữa xuất hiện. Anh chỉ còn cách kéo cô nàng chạy thục mạng để thoát thân, nhưng không gian trên tầng thượng quá chật hẹp. Cuối cùng, cô gái tóc tết vẫn bị con quái vật xương khổng lồ tóm được. Chứng kiến cảnh cô gái kia bị con quái vật nuốt chửng, Jack sợ đến mức tay chân rụng rời. Đúng lúc đó, bóng dáng nhà sư lại xuất hiện. Ông giải thích với cậu rằng, bất kỳ ai trước khi chết mà trong lòng còn oán niệm, linh hồn của họ sẽ bị dẫn đến không gian siêu độ này. Còn con quái vật Titan kia chính là sinh vật đứng đầu chuỗi thức ăn, chuyên đi nuốt linh hồn lang thang nơi đây. Nghe xong Jack dùng mình, chẳng lẽ mình cũng đã chết rồi, giờ chỉ còn là linh hồn. Thấy nhà sư gật đầu xác nhận, anh chàng gần như sụp đổ ngay tại chỗ. Anh chết rồi thì còn cách nào cứu được vợ con nữa đây? Nhà sư trấn an bảo anh yên tâm, nếu ác linh có thể xuyên qua nhân gian thì ông cũng có cách đưa Jack trở lại thế giới thực, chỉ cần đến được một nơi đặc biệt. Trong khi đó, Brown và con gái vẫn đang mắc kẹt tại trạm xe buýt, xung quanh toàn là những người bị ác linh nhập, không còn chỗ nào để trốn. May thay đúng lúc nguy cấp, Anna nhìn thấy một chiếc xe buýt chở những người sống sót và có người tốt bụng mở cửa cho họ lên. Nhờ vậy, hai mẹ con tạm thời có chỗ ẩn náu. Brown muốn nhanh chóng quay về khách sạn, hỏi tài xế thì mới biết chìa khóa xe bị rơi ra ngoài, chẳng ai dám liều mạng đi lấy. Cô lấy hết can đảm lặng lẽ xuống xe và vừa lấy được chìa khóa chuẩn bị quay lại thì một đám người quỷ nhập bất ngờ xuất hiện kéo cô vào hẻm. Ngay lúc nguy hiểm, một hành khách tốt bụng lao ra cứu giúp cô nàng thoát khỏi tay đám người điên. Chiếc xe buýt nhanh chóng khởi động, giữa thành phố đầy khói lửa, có lẽ chỉ trong xe mới còn chút bình yên. Nhưng sự yên bình chẳng kéo dài bao lâu, con đường phía trước bị chắn bởi hàng loạt xe bỏ hoang. Muốn tới được khách sạn, Brown và con gái chỉ còn cách đi bộ. Trên đường đi, họ vượt qua vô số hiểm nguy, cuối cùng cũng đến được khách sạn nơi từng ở. Nhưng điều đáng sợ là nhân viên ở đó cũng đã bị ác linh nhập xác. Brown vượt qua vô số nguy hiểm, cuối cùng cũng đưa con gái trốn vào được phòng khách sạn của mình. Nhìn ra ngoài, cả thành phố chìm trong biển lửa. Cô thử gọi điện bằng điện thoại bàn, nhưng đường dây đã bị cắt, không còn cách nào khác ngoài việc ngồi chờ chồng quay về. Trong khi đó, Jack vẫn đang di chuyển trong không gian siêu độ, nơi đầy rẫy quỷ dữ rình rập. Vì khát khao được gặp lại vợ con, anh dốc toàn bộ sức mạnh, chém giết không ngừng cho đến khi đến được địa điểm mà nhà sư chỉ định. Chan giơ cao pháp trượng, một luồng sáng lóe lên, cả hai thành công quay trở lại nhân gian. Tuy nhiên, Jack lúc này chỉ còn là linh hồn, buộc phải ký sinh trong thân xác con người mới tồn tại được. Khi đi ngang qua một tấm gương, anh kinh hãi phát hiện mình mang hình dạng của viên cảnh sát. Nhà sư giải thích do thời gian quá gấp, ông chỉ có thể tìm tạm một cơ thể cho anh, bởi thân xác thật của Jack đã tan biến. Cùng lúc đó, Brown và con gái bị đánh thức bởi tiếng gõ cửa, mở ra thì thấy chồng mình đã trở về. Anna nhìn cha với ánh mắt bối rối, cảm thấy có gì đó không đúng, nhưng không thể nói rõ được. Cô đâu ngờ rằng cơ thể Jack thực ra đã bị linh hồn của gã mặt sẹo chiếm đoạt, còn linh hồn thật của anh chàng mới vừa đến gần khách sạn. Nhà sư nói với cậu, vũ khí thông thường không thể làm hại ác linh, rồi đưa cho anh một khẩu súng và một lưỡi dao ngắn được rèn từ kim loại đặc biệt có thể khắc chế chúng. Ngay lúc đó, Jack chợt nhận ra tại sao gã mặt sẹo lại xuất hiện ở khách sạn nơi vợ anh đang ở. Một dự cảm chẳng lành ập đến, cậu lập tức lao đi cứu họ. Nhưng khi xông vào phòng thì chẳng còn ai trong đó, chỉ còn lại một con búp bê, chính là món đồ gã mặt sẹo từng mang theo. Cảm giác bất an dâng lên dữ dội, thì tiếng hét vang lên từ tầng dưới. Nhìn qua cửa sổ, Jack thấy vợ con đang ở sảnh khách sạn. Anh vội chạy xuống, quên mất rằng mình đang trong thân xác người khác. Khi anh chàng định mở miệng giải thích, gã mặt sẹo liền bất ngờ lao tới tấn công, đè cậu xuống đất và cười nhạo, mày không xứng làm chồng và làm cha.
Trong lúc nguy cấp, mày bỏ vợ con để đi làm anh hùng sao? Lời nói ấy khiến Jack đau đớn tột cùng, anh dồn hết sức lực phản kháng, vật ngã kẻ giả mạo xuống đất. Hai người giằng co kịch liệt thì Brang nhặt được khẩu súng đặc chế. Jack vội hét lên, anh mới là Jack thật đây. Nhưng cô nàng đã có lựa chọn của riêng mình. Tiếng súng vang lên, Jack ngã nhào xuống hồ bơi với ánh mắt đầy tuyệt vọng. Gã mặt sẹo trong thân xác Jack thật leo lên mép hồ, không còn cần giả vờ nữa, giơ tay mở ra một cánh cổng máu đỏ rực. Linh hồn của anh chàng bị hút ngược trở lại không gian siêu độ. Nhà sư xuất hiện, nhẹ giọng an ủi rằng họ chưa thất bại, nhờ cánh cổng mà gã mặt sẹo mở ra, ông đã tìm được nơi ẩn náu của linh hồn ác quỷ cha mình. Giờ chính là lúc thích hợp nhất để đóng lại cánh cổng địa ngục. Cả hai nhanh chóng tới một trang viên bỏ hoang, nơi linh hồn người cha đang dùng pháp trận mở cửa địa ngục. Còn Brang và Anna cũng đã bị gã mặt sẹo đưa đến đó. Trong dòng máu của cô con gái chảy dòng máu của người giữ cửa, điều này giúp đẩy nhanh quá trình mở cổng. Đúng lúc nguy cấp, Jack xuất hiện, cầm thanh dao đặc chế lao vào chiến đấu. Gã mặt sẹo hoàn toàn không phải đối thủ của anh. Trong cơn giận, hắn gầm lên xông tới, khiến thế trận rơi vào giằng co. Còn ác linh người cha đang chuẩn bị ra tay với Anna thì bị Brang nổ súng ngăn lại. Jack hét lớn, phóng dao hạ gục một tên tay sai, cô nàng ném khẩu súng cho anh và cậu không do dự bóp cò. Khi gã mặt sẹo gục ngã, linh hồn hắn bị hút vào không gian siêu độ. Nhưng chưa kịp thở phào, một bàn tay khổng lồ từ trên trời giáng xuống, hóa ra con quái vật Titan vẫn đang lảng vảng quanh nó. Lúc này, ác linh người cha đã trở thành kẻ cô độc. Jack lập tức lao lên đâm một nhát chí mạng, hoàn toàn chấm dứt âm mưu của hắn. Thế nhưng tên này chẳng hề tỏ ra sợ hãi, chỉ cười nhạt mỉa mai rằng, mày dám đi đóng cánh cổng địa ngục sao? Khi cơ thể hắn tan thành từng làn khói đen, Jack vẫn chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra, rốt cuộc phải làm thế nào để đóng được cánh cổng đó. Nhà sư nói rằng muốn phong ấn cánh cổng địa ngục, cậu phải tự mình đi xuyên qua nó, mà điều đó cũng đồng nghĩa anh sẽ không bao giờ có thể trở lại nhân gian nữa. Jack nghẹn ngào từ biệt vợ con, trong lòng tràn đầy hối hận vì khi còn sống lại không ở bên họ nhiều hơn. Brang và con gái bật khóc nức nở, chỉ biết nhìn anh dần bước vào biển lửa. Cảnh vật xung quanh Jack bắt đầu biến đổi, hai bên đường là những dòng dung nham cuộn chảy, phía trước hiện ra một cổng vòm khổng lồ, chính là cánh cổng địa ngục trong truyền thuyết. Khi cậu bước qua, thân thể cũng hóa thành tro bụi, tan biến giữa ánh sáng đỏ rực. Chỉ trong chớp mắt, thế giới loài người lại trở về với sự yên bình. Nhưng không ai ngờ rằng chỉ vài năm sau, một người phụ nữ đã lặng lẽ mở ra cánh cổng địa ngục. Không ngoài dự đoán, cô chính là con gái của Jack khi đã trưởng thành, có lẽ đang chuẩn bị mở cánh cổng địa ngục để đi tìm người cha đã mất tích bấy lâu. Trên đây chính là toàn bộ nội dung của bộ phim Home Sweet Home Rebirth. Bộ phim có ý tưởng rất thú vị, nhưng đáng tiếc đạo diễn lại không đủ sức để gánh vác một cốt truyện đồ sộ như vậy, khiến khán giả cảm thấy mọi thứ được đẩy lên cao, rồi lại kết thúc một cách vội vàng. Còn bạn nghĩ sao về bộ phim này? Đừng quên để lại ý kiến cá nhân của mình dưới phần bình luận nhé. Nếu thấy hay, tiếc gì một like và một lượt subscribe để ủng hộ Vũ Review ngày càng phát triển. Và bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.